Chàng công an đẹp trai nhất màn ảnh, cưới vợ kém 11 tuổi, bỏ phố về quê vì yêu thích cuộc sống bình yên. Bảo Anh, nam diễn viên nổi tiếng đóng nhiều vai công an nhất Việt Nam, nhưng anh lại chọn về quê, sống những ngày tháng bình yên, giản dị bên bà xã xinh đẹp và ba con. Cuộc sống hiện tại của anh khiến nhiều người ngưỡng mộ. Nam diễn viên đóng nhiều vai công an nhất, với nhiều khán giả yêu thích phim truyền hình, Phạm Bảo Anh là nam diễn viên không còn quá xa lạ. Suốt gần 20 năm làm nghề, anh đã quen mặt qua hình tượng công an trên màn ảnh trong nhiều bộ phim như Biệt Dược Đen, Người Phán Xử, Bước Nhảy Xì Tin, Mê Cung, Mặt Nạ Gương, Gara Hạnh Phúc và gần đây nhất là Độc Đạo. Bộ phim Độc Đạo dù chỉ mới lên sóng được vài tập nhưng đã thu hút sự quan tâm của đông đảo khán giả. Phim thuộc series cảnh sát hình sự, hứa hẹn sẽ là một bom tấn trên sóng giờ vàng VTV trong thời gian tới bởi quy tụ dàn diễn viên hùng hậu gồm toàn tên tuổi thực lực của màn ảnh phía Bắc và nội dung phá án ly kỳ, hấp dẫn. Trong Độc Đạo, ngoài những nam thần VTV như Doãn Quốc Đam, Hà Việt Dũng, Bảo Anh cũng là gương mặt được nhiều khán giả yêu mến. Anh đảm nhận vai trưởng công an huyện Phùng. Trước khi bén duyên với diễn xuất, Bảo Anh từng là một sinh viên ngành kinh tế và đã có vài tấm bằng đại học. Trong một lần tình cờ, anh theo học diễn xuất tại trung tâm VSK, Đài Truyền hình Việt Nam. Nhờ sở hữu gương mặt điển trai, nam tính, nên ngay sau khi khóa học kết thúc, Bảo Anh đã nhận được nhiều lời mời đóng phim. Đây cũng chính là bước ngoặt khiến anh quyết định gắn bó với nghệ thuật. Trong sự nghiệp, Bảo Anh đã nhiều lần hóa thân thành công an chính quy, cảnh sát điều tra. Thậm chí, có phim khán giả cứ ngỡ anh đóng vai người thường, nhưng tới những tập cuối thì thân phận của anh lại là cảnh sát chìm. Tuy sự nghiệp diễn xuất thành công nhưng nam diễn viên biết đủ, mỗi năm thường tập trung nhận phim trong khoảng 5 đến 6 tháng, thời gian còn lại anh dành nhiều cho gia đình. Có thể nói, Bảo Anh là một trong những nam diễn viên được giao đóng vai công an nhiều nhất Việt Nam. Không chỉ thế, khán giả còn ưu ái gọi anh là một trong những chàng công an đẹp trai nhất màn ảnh. Chia sẻ về việc liên tục hóa thân thành công an, Bảo Anh cho hay chắc các đạo diễn thấy quá mạo hiểm khi mời tôi vào một vai diễn có màu sắc khác. Thực ra, tôi muốn chinh phục vai diễn công an qua từng năm, qua từng bộ phim. Tôi chắc chắn sẽ tiếp tục nhận vai diễn công an để hoàn thiện mình. Tuy nhiên, cũng khá khó khăn khi độ tuổi của tôi cũng khá cứng rồi. Sống khép kín, bình dị bên gia đình. Khác với vẻ nghiêm nghị ở trên phim, ngoài đời, Bảo Anh sống phóng khoáng, vui vẻ và giản dị. Khi không bận công việc, anh dành hầu hết thời gian để chăm sóc vợ con. Nam diễn viên tự nhận bản thân sống khép kín, không thích nhậu nhẹt, tụ tập bạn bè. Bà xã của Bảo Anh sinh năm 1992, kém anh 11 tuổi. Cô sở hữu nhan sắc xinh đẹp, dịu dàng không thua kém các người đẹp trong showbiz. Cả hai quen biết nhau nhờ ông ngoại của hai bên là bạn bè. Bảo Anh và bà xã tuy có khoảng cách tuổi tác khá lớn, nhưng cả hai biết dung hòa cũng như đặt hạnh phúc của gia đình lên hàng đầu. Mới đây, Bảo Anh vừa kỷ niệm 12 năm yêu nhau với bà xã. Tuy nhiên, năm nay có phần khác biệt hơn những năm trước vì đang tình hình mưa bão. Qua hình ảnh được nam diễn viên đăng tải, bà xã của anh tinh tế nhắn dặn chồng đừng nên đăng kỷ niệm 12 năm yêu nhau trong lúc nhiều người đang trong tình cảnh khó khăn. Mình dùng Facebook như một cuốn sổ nhật ký, thường lưu lại những ngày tháng quan trọng, đôi lúc có cả biến cố, mất mát hôm qua chắc lúc dậy cho con ti. Cô ấy đã cập nhật tin tức 3 giờ 45 phút mình tỉnh giấc và đọc. Sự thành công của mình có được như lúc này chính là nhờ tất cả ở cô ấy. Xung quanh ngôi nhà mình ở, cây đổ chặn hết đường đi, nước đã ngập tràn mặt ruộng trằn trọc, chưa bao giờ mình bỏ qua những ngày đặc biệt của hai vợ chồng. Hôm nay không quà, không bánh, không hoa vợ nhé tí chồng nấu cơm trộn nhé. Năm thứ 12, nam diễn viên viết trên trang cá nhân. Được biết, từ năm 2008, gia đình Bảo Anh đã chuyển từ nội thành Hà Nội về quê sống để tận hưởng không khí bình yên, tránh xa phố xá ồn ào. Quyết định này đến từ một lần nam diễn viên muốn rời bỏ áp lực công việc về quê ngoại ở Cự Đà, huyện Thanh Oai nghỉ vài ngày. Nào ngờ sau đó, anh lại yêu thích không khí yên bình nơi đây rồi chuyển về đây. Ở tuổi 43, Bảo Anh hài lòng với cuộc sống nhẹ nhàng, hạnh phúc, có sự nghiệp, gia đình và một không gian sống lý tưởng. Trên trang cá nhân, anh thường chia sẻ những hình ảnh đời thường bình dị nơi làng quê. Hiện, vợ chồng nam diễn viên có 3 con, cùng sống hạnh phúc ở ngoại thành Hà Nội.